chọn con này. Chuối con ấy. Không chết chìm dưới. Cô đồng này nó mạnh rộng lắm, mênh mông luôn. Đây gọi đi tìm cá, gọi đi cá nữa. Đu dùng. Chê, nhiều nghe nháy là kiểu chê. Chị. Con cá đầu tiên các bạn. Cá đầu tiên của ngày nay. Chị. Ê, luồn luồn, con luồn luồn đi kìa. Đánh đi không sợ đâu, ở cái lòng này thôi. To lắm, hai con. Một cặp. Một cặp đấy, đúng không? Cặp hút. Nó to ghê đấy nhỉ. Chạy quần sạch con này mới nặng. Như quay quanh những nước sâu rồi. Không bảo biểu rộng rồi. Tôi bị chết chỗ vợt đấy nhỉ. Tự sạch cái này. Khuấy cái vợt, thử sợi vợt, về cán vợt, lấy cái chân yếu, cái chân phải ấy. Đúc búi chạy rồi. Cứ phỉ hay lóc. Sơn. Cứ phỉ. Anh sâu sâu búi. Chọc sâu ẩn trong búi. Khoai phết nhỉ. Con lại mất. Chạy lên trên này. Đấy, chết rồi. Chuối. Nhà đâu mà chết rồi. Chết rồi. Con nhảy lên núi rồi. Hai người này. To gì đấy. Tay nhỉ. To ghê. Ui, con cân. Ui. Yêu một đôi mà. Cặp. Các bạn, túi cụ này. Cứ tưởng nó bé cơ. Con này chỉ gần cân. Không.
chết với nhà tâm rồi. Ờ con này dính điện rồi. Đi găng tay em mỏ. Lãng. Vẫn ngay này. To đấy, còn to đấy. Không phải tin nó vài con như này mới sướng nhỉ. Con này tầm xích xích một cân. Tao phải dậm này, tôi có vào rồi. Nước cũng sâu rồi đúng. Đấy, đánh sâu sâu búi này, những cây này này. Này cây này ra lên chỗ búi, ở chỗ lúa này. Mưa nước đầy đi men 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 này là được. Nước đầy mà. Cá rô phi là một đầy búi. Đấy, rung rung. Chạy đầy. Nhiều phi đấy. Mới nhìn được cá chê nó luốt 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 luốt. Cái đồng. Cái rô con này béo thế. Còn đi con rô này. Cái này to này. Dù nó dù dù cái chỗ mấy con dù này bấm đấy đổi trên đấy này. Đây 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 dù to gì đấy. Ôi chết sống đấy, dí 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 đây dí dí được rồi rồi. Nhảy về gì? Đổ phi đi. Thôi đổ. Phi ra vừa dậy. Đây chỗ này. Nhảy nhảy này. Bốn con rùa rồi. Bốn rùa đồng rồi. Chỗ nào?
đi xoay kỹ, bấm. Lên đấy, còn nữa đây. Cái đây đúng là vừa lên rồi. Bấm nữa đi, đang mất rồi. Thôi rồi. Còn nữa này. Ui, cò cơ. Cò nó vừa bay đi này. Lúa giờ này đang đầm đẹp rồi. Bên này là lúa này. Mình đánh vào cái rạch giữa hai khu đồng. Chép nó. Chép. Trông còn giếc to ấy. Là đây thấy mấy con cá trắng. Chỉ thả chép đi thôi. Chép này nhỏ. Đây cái giếc của nó. À, lớp hết là khu công nghiệp nhỉ. À, nhìn người ta lớp hết này. Cá đồng trước mình cũng đánh. Cái đồng đánh cá quen thuộc rồi, lớp hết này. Mình nhặt cá giếc thích. Dưới bên này to nhỉ. Ui, sâu quá. Ui dồi. Chép nhỏ. Sâu thế. Đây con này nổi đây. Con nó phi rồi, chạy lấy con nó phi. Hai con à? Ngon. Ôi nó chạy rồi, hóa là toàn chép à? Không to lắm nhỉ. Chép đồng dán này ngon. Hai chú bạn ạ. Chạy rồi toàn chép. Mình vừa thả một con nhỏ đi lại gặp hai con này. Hai anh mình đẩy lên ruộng. Chết.
cứ đi xua các bạn. Con cá nó to nó chạy lủi người lên là bắt được. Phi. Hồi điện này bình mới khỏe đấy. To nhỉ. Tạo thêm một em tôi phi nữa. Sang cái ruộng này được hai ăn chép một rô phi to mình mừng bạn. Đánh này con nào chạy nó nước có lông này nó lổi lưng lên con gì đánh nước đẹp nhỉ, nó mới dâng lên. Ôi trời tối con chê thứ hai của bạn. Để được thêm con chê nữa. Cá giếc. Hiện có một chú đang đánh. Chê to nhỉ. Chưa được cái tinh đánh cái chê tinh lên em. Em đánh cái chê này. Để lúc hơi chịu. Mò về thằng tay trái này. Đấy chắc không phải cái chê rồi. Chú ấy chân à? Nước đầy đánh ngỡ sâu gậy tí mất. Đây vẫn giấy đây anh, chê đây. Xóa cái cỏ xuống. Không phải con ấy chưa chết. Mở con này đi. Thế sổ. Em chả sợ con này đâu. Rắn. Chơi nữa. Nó nổi lên luôn nhỉ. Đấy con nữa đấy. Chơi nữa đấy. Con này to à. Thế em thấy không? Tay ra. Cái đầu chơi này. Bóp quá hết thì thế. Con tay bắt dễ. Đeo con tay dày kia bắt dày. Chê. Con chê đúng không? Vừa đấy. Đấy, lùm lùm.
nghe chê phải đi chậm chậm mà. Đi nhanh là nó chạy mất. Chó to đấy. Sao này chê nhoài nhoài này. Đây thành quái quá ạ. Hay được cả trắng cả đen. Con chuối to nhất. To nhất sổ. Được không mấy con chê. Đói. Đói ăn. Ô cái đầu con cua. Con chuối to thật. Đánh lại ủn từ trong góc ra sợ. Ta cầm ta thả thùng nữa rồi, thả vào thùng. Đưa ra ngoài nhỉ, đưa ra ngoài nhỉ. Chê ngon nhỉ. Chê là chê to. Được có mỗi ba con chê mới hai con chép nhỏ nhỏ. Con cá chê ô rô nhiều lắm rồi. Bà nhà thái cá rô vào rồi. Kìa con nương kìa. Cá rô mấy con rô to đâu hết rồi. Con rô đâu? Bà thả trong chum. Rô thả có 5 con. Vâng, đúng rồi, 5 con đúng rồi. Đây thành quả của mình thôi. Xoài được hơi được ít cá. Ôi trời ba ăn chép mà. Ba em thả con bé đi rồi. Bé bằng đầy. Bé hơn bằng đấy.